Xin mến chào tất cả các bác nhé. Các bạn thân mến, hiện nay cái mô hình trồng dâu nuôi tằm là một cái mô hình được bà con nông dân chúng ta đang phát triển rất rầm rộ và mang lại cái giá trị kinh tế rất cao. Tuy nhiên trong cái quá trình trồng và chăm sóc được cái vườn dâu làm sao để cho nó lên đạt cái chất lượng là cả một cái quá trình đòi hỏi chúng ta cần phải tìm hiểu. Đặc biệt là trong quá trình chúng ta trồng trong thời tiết hiện nay nắng mưa thất thường dẫn đến cái vườn dâu của chúng ta có thể sẽ lên không đều. Vì vậy là đòi hỏi chúng ta phải dặm để cho nó đảm bảo được cái sản lượng dâu. Tuy nhiên là để dặm cây dâu cũng là cả một vấn đề quá trình. Khi chúng ta thực hiện không đúng cách, đúng quy trình thì những cây dâu dặm nó sẽ không phát triển được. Hôm nay em sẽ chia sẻ với các bác cái kinh nghiệm của bản thân em trong quá trình trồng và chăm sóc được cái vườn dâu như thế này. Thì chúng ta dặm như thế nào để đảm bảo cái cây dâu sau khi chúng ta dặm nó sẽ phát triển như những cây dâu lớn ở trong vườn. Xin mời các bác cùng em theo dõi nhé. Đối với cây dâu thì trong quá trình trồng nó bị thưa, chúng ta đòi hỏi chúng ta cần phải dặm lại. Tuy nhiên cây dâu là một cây phát triển khá mạnh, và đặc biệt là cái bộ rễ của nó trong quá trình trồng lên rồi thì đối với cái bộ rễ dâu là nó phát triển rất nhanh các bác nhé. Như cái vườn dâu này của em hiện nay thì cái bộ rễ nó đã ăn ra khắp mọi nơi rồi, nên là chúng ta dặm vào cây, chúng ta mới dặm nó sẽ bị tranh chấp dinh dưỡng và rất khó phát triển. Đây ví dụ như những cái khoảng này lúc đây của em đây là bị mất, nó chết mất khoảng cách khoảng hơn 1 mét các bác. Nếu như chúng ta cắm hom như thế này thì em đảm bảo với các bác là hai cái hom này sau này nó sẽ phát triển rất chậm và không thể cạnh tranh được dinh dưỡng đối với những cái cây dâu to ở cùng một hàng để phát triển. Còn đối với dặm hom dâu thì có nhiều cách nhé các bác. Tuy nhiên thì nó tùy vào tình hình. Nếu như ở vườn chúng ta bị chết nhiều, quá trình trồng nó bị chết nhiều, nó không lên được nhiều ấy, thì chúng ta trồng bằng cách là chúng ta làm lại đất, cày rạch và chúng ta sẽ cấy lại cho hom. Hoặc trên một luống dâu mà chúng ta bị chết một khoảng cách khá xa, khoảng 2 đến 3 mét, thì chúng ta cũng nên xới lên và chúng ta làm rãnh, đặt hom xuống và lấp lại. Tuy nhiên là đối với trường hợp mà chết nhiều thôi nha các bác nhé. Còn đối với những trường hợp đây như các bác thấy đây, như cái đoạn này của em nó bị chết một khoảng cách gần 1 mét như thế này. Nếu như chúng ta dặm hom đây, những cái hom sau khi em cắm nó bị chết các bác nhé, những hom này nó chết rồi, nó không lên được nữa. Nếu chúng ta lấy những cái hom khác chúng ta cắm tiếp vào đây thì em sẽ đảm bảo với các bác là những cái hom này không bao giờ nó phát triển được. Nó có lên này nó cũng chỉ nhỏ và không phát triển đồng đều đối với các cây khác ở trong vườn được. Và khi những chòm bị mất như vậy thì các bác cứ làm theo cách của em đảm bảo với các bác là cây sẽ phát triển đều như những cây lớn này và phát triển rất mạnh. Đó là cái phương pháp dập hom. Nói dập hom thì các bác có thể nghe nó vẫn còn quá xa lạ. Tuy nhiên là em cũng tả để các bác hình dung. Đây ví dụ như những cái chòm bị mất đây, hay những cái chòm này, khi nó bị mất như thế này, để chúng ta cho nó lên cái khu vực này cho nó đều thì chúng ta sẽ dập những cái cây ở bên cạnh. Đây ví dụ như cây này chúng ta sẽ tuốt sạch lá đi và chúng ta dập xuống, làm rãnh dập xuống và ghim chắc lại. Đây bên đây bữa trước em cũng có dập một cái cành. Đây, cái cành em đã líu từ cái cành của cây bên này nha các bác. Em đào hố và ghim lại, dập vào. Bây giờ cái ngọn nó đang lên rồi. Cái ngọn này nó sẽ phát triển nhờ vào cái dinh dưỡng của bộ rễ của cái cây mẹ các bác nhé, của cây mẹ để nó nuôi. Cái ngọn này nó sẽ phát triển rất nhanh, phát triển cao. Và một thời gian đối với cái phần cành tiếp giáp ở bên dưới đất nó sẽ ra rễ và nó sẽ từ từ tự nuôi được cái thân này và phát triển như những cây khác.
Đây cũng là một cái cây em rồi em mới dập. Đây các bác, đây là cái gốc của cái cây mẹ này. Đây gốc của cây mẹ nhé, nó đang ra, sau khi em dập xuống nó đang ra mầm, đứt mầm rồi bị lên rất trắng rồi đây. Em dập xuống mà đã lên được 4 ngọn các bác nhé. Cái đoạn này 4 cái ngọn này đang phát triển rất nhanh và cũng đang ra các cái mầm. Đối với các ngọn này thì khi nó phát triển cứng rồi thì chúng ta có thể cấm ngọn đi để cho các mầm này nó phát triển nhé các bác. Nó phát triển lên và chúng ta sẽ cắt thu hoạch bình thường như những cây dâu khác. Tuy nhiên đối với cách chúng ta dập cành như thế này thì nó có những cái ưu điểm và nhược điểm của nó. Cái ưu điểm là cây phát triển tốt, nhanh như những cây khác. Tuy nhiên thì cái quá trình chúng ta làm nó sẽ mất khá nhiều công. Nó không nó không nhanh như chúng ta bằng cách chúng ta dặm hom. Đây, đối với cái vườn này của em, thời gian trước em đã dặm một lần và hiện nay cơ bản là các hàng cây dâu lên rất dày dặn các bạn. Em dặm xong mà đã cắt một lần rồi nha các bác. Vườn dâu này em đã thu hoạch một lần và hiện nay đang ra ngọn lần thứ hai. Và các cái gốc cây rất khỏe các bạn. Còn đối với những cái hàng hoặc là những cái khu vực đất chúng ta bị chết nhiều, cái khoảng cách cây nó xa, thì chúng ta có thể nuôi cây dài và chúng ta thực hiện phương pháp dập cành, hoặc là chúng ta cấy hom nha các bác nhé. Đây, cái khu vực đây vừa rồi cái đường đi, bây giờ em để một cái lối đi, tuy nhiên cái đường đi này nó cũng không có sử dụng nhiều nên em đã xới đất và dặm thêm vào. Mà đây các cái đoạn này em dặm bằng cách là cấy hom nha các bác. Em cấy được khoảng 15 ngày rồi và hiện nay các cây mầm cây dâu, mầm hom đang lên khá mạnh. Nhưng cái điểm mà chúng ta bị chết hoặc là nhiều như thế này thì chúng ta có thể cấy hom thì cây nó vẫn phát triển bình thường nha các bác. Tuy nhiên là tại cái thời điểm đó thì cái dâu của em mới cắt nên em cấy hom. Nhưng nếu như những cái đoạn như thế này mà chúng ta dập được cái cành này ra thì sau này cái cành này sẽ lên rất nhiều mầm và khỏe các bác nhé. Và đối với cái thời điểm mà dặm của chúng ta thì có thể sau khi chúng ta thu hoạch. Nếu chúng ta trước khi thu hoạch chúng ta có thể dặm và sau đó chúng ta sẽ thu hoạch, hoặc là sau đây em có 2 hàng này các bác nhé. 2 hàng này chúng em rồi là mới trồng hom sau, hiện nay cũng lên khá đẹp. Hoặc là sau khi thu hoạch thì chúng ta cắt những cái đoạn mà mất ấy, thì chúng ta sẽ chừa lại để lại một cành và sau đó chúng ta sẽ dập xuống. Tại vườn bên đây hôm vừa rồi em mới thu hoạch và em cũng mới dặm lại nhé các bác. Đây, cây này em sau khi thu hoạch xong em dặm xuống và 2 ngọn đang lên rất khỏe. 2 cái ngọn này sẽ được cái bộ rễ của cây mẹ nó nuôi dinh dưỡng và cái bộ gốc này vẫn phát triển bình thường các bác nhé. Hiện nay đang ra mầm đây và cái khu vực này nó sẽ lên được 2 ngọn nữa khá đẹp. Đây những ngọn là sau khi dặm đang phát triển khá mạnh các bạn. Các bác cứ làm theo cách này của em đảm bảo với các bác là sẽ phát triển tốt 100%. Quá trình chúng ta líu xuống chú ý cái gốc dâu của chúng ta rất dễ bị gãy đó nhé. Đặc biệt là những cây cắt rồi như ở các cái chặng 3 này, thì chúng ta líu xuống mà chúng ta không khéo sẽ bị toác ra. Nó sẽ cái cành đấy chúng ta dập xuống nó vẫn lên, tuy nhiên nó sẽ phát triển không tốt và cái vết xước, vết gãy nó sẽ dễ bị nhiễm một số các cái loại vi khuẩn gây nhiễm bệnh cho cây dâu. Đây, như đối với cái luống này của em, nó bị chết khoảng cách khoảng
hơn 2 mét nữa các bác. Và em để hai ngọn hai bên em dập sang. Em dập từ cái cây này sang bên đây được một ngọn nhé các bác nhé. Còn hiện nay ngọn đã phát triển lên rồi. Khi khoảng cách nha, chúng ta chôn dưới đất này, một thời gian nữa sẽ ra rễ và cũng sẽ nảy mầm bình thường nha các bác. Các khu vực này vẫn nảy mầm bình thường. Và kéo sang đây được một ngọn. Và cái khoảng bên này, hai bên này em cũng đã dập được một, do cái cây này vừa rồi nó lẫn một cây dâu siêu cành các bạn. Thế đây em chủ yếu dặm là để cái cây giống cây F7 siêu lá. Và em dặm một cây từ gốc bên đây sang. Đây chúng ta được một ngọn. Và còn một khoảng cách này gần 1 mét nữa thì chúng ta sẽ để một thời gian. Khi cái ngọn này nó phát triển lên ra rễ thì chúng ta tiếp tục dập sang bên đây nhé các bác. Đối với cái vườn này thì của em vừa rồi em trồng vào cái thời tiết mưa thì vào cuối năm vừa rồi nên là cái hom nó chết khá nhiều. Và hiện nay em dặm rất nhiều, gần như các hàng các bác nhé. Đây các hàng em đều mới dặm xong. Và sau khi dặm thì chúng ta sẽ tưới nước để cho nó phát triển. Đây chú cún đáng yêu nhà em theo ra vườn các bạn. Đi về đi. Một điểm nữa cần lưu ý khi chúng ta dặm cây các bác. Đối với đất khi chúng ta xới lên chúng ta lấp lại nó rất mềm. Và khi chúng ta tưới vào thì cái đất này sẽ nhão ra, cây nó rất dễ bị bung lên. Và đối với cây dâu cũng vậy, cây dâu của nó chúng ta khá dai. Và khi chúng ta uốn xuống cái gốc này sẽ có cái độ đàn hồi. Và khi chúng ta tưới vào đất mềm ra nó sẽ bị bung cái cây lên trên mặt đất. Nên trồng chúng ta phải ghim lại. Đây em ghim bằng hai cái cọc cây nha các bác nhé. Em dập xới đất lên, dập cành xuống và ghim bằng hai cái cọc cây này. Và em lấp lại. Trường hợp chúng ta muốn nó nhanh ra mầm ở các cái đoạn khoảng này thì chúng ta có thể để cách các cái mắt ra và lấp lại, và có thể để hở ra một vài mắt. Thì cái mắt này khoảng 1 tuần sau thì sẽ nảy các bác nhé. 1 tuần sau sẽ lên những cái mầm ở đây. Đối với cách chúng ta trồng dặm sau khi thu hoạch cây dâu, sau khi cắt đấy các bác, thì nó có một cái lợi thế là cái vườn của chúng ta sẽ quang. Chúng ta rất dễ quan sát được những cái vị trí bị chết cây, thiếu cây để chúng ta dặm. Tuy nhiên thì quá trình cắt chúng ta sẽ chừa lại một số cành, nếu không đúng cái hướng, đúng thế, hoặc là những cái cành đảm bảo thì nó sẽ rất dễ bị gãy. Và khi gãy rồi thì cái cành đấy chúng ta sẽ bị không dặm được nữa. Đây em có cây dâu F7 các bác nhé, lá rất to. Cái bề ngang của lá em gang một gang không hết các bác. Lá rất to và chiều dài cũng khoảng 1 gang. Ngày trước bà con ta thì hay ưa chuộng cái loại dâu siêu cành F1 và F5. Hiện nay đang sử dụng rất nhiều loại F5. Đây lá to lắm các bác, to dày và rất xanh. Tuy nhiên thời gian gần đây cái giống dâu F7 này nó mang lại cái sản lượng rất tốt, nên bà con chúng ta đã tập trung chủ yếu đầu tư trồng cái giống dâu này. Thì bên dưới đây có cái chòm này em thu hoạch tốt lá nhé, và để lại một số cây để em nhân giống, để lấy giống để trồng vào một số cái vị trí bị chết nhiều và chưa trồng nhé các bác. Và quá trình dặm đối với cái vườn cây mà chúng ta chưa thu hoạch ấy, thì nó có cái lợi thế là chúng ta dễ chọn cành nhé các bác. Đây như cây này của chúng ta, khi chúng ta dặm xuống đây, chúng ta sẽ xới lên và dập cành xuống thì chúng ta rất dễ chọn cành. Nếu chúng ta níu cái cành này mà không may nó bị gãy thì chúng ta vẫn còn lựa chọn cành khác, chứ không như vườn dâu chúng ta đã thu hoạch và đã cắt thì chúng ta chỉ để lại một cành. Nếu nó gãy là chúng ta không còn cành để chúng ta dặm nữa. Và chúng ta có thể chọn hai bên hoặc chọn những cây giống chuẩn. Trong vườn dâu của chúng ta trồng thường sẽ bị
lẫn một số cái loại cây dâu khác các bác nhé. Như chúng ta dùng trồng dâu F7 siêu lá, tuy nhiên là vẫn có thể sẽ lẫn một số loại dâu như dâu siêu cành, dâu ta, thì sản lượng nó không cao. Đây có một cây nó mọc sau mà nó không phát triển nổi các bạn, hiện nay đang rất nhỏ. Những cây hai bên đang tốt, rất tốt, tuy nhiên những cây nó mọc sau này, cái bộ rễ nó yếu, nó không phát triển được. Và thời gian nữa em sẽ dặm cái cây bên cạnh xuống để thay thế cái cây này. Như vậy là em vừa chia sẻ với các bác một số kinh nghiệm trong quá trình trồng và chăm sóc cây dâu để chúng ta trong quá trình phát triển cái mô hình trồng dâu nuôi tằm, đặc biệt là cái kinh nghiệm về dặm cây sau khi cây đã phát triển. Đây là cái kinh nghiệm của bản thân em các bác nhé, em chia sẻ để các bác cùng nghiên cứu. Các bác xem có cái kinh nghiệm nào hay hơn thì các bác chia sẻ lên trên bằng cách comment lên video để em cùng với các bác sẽ nghiên cứu và phát triển tốt được cái nghề trồng dâu nuôi tằm này. Em cảm ơn các bác quan tâm theo dõi nhé. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé.